Có anh em cá gì không biết là trong cá gỗ. Nhìn đẹp chứ. Lọc qua bên kia. Đẹp, con này nuôi được. Nó có màu màu. Cái mỏ màu tím rồi. Con này chắc cá nhỏ nó chưa bự lắm đâu. Còn nuôi nữa. Nhìn mặt ngầu ghê không?